Nếu bạn đang cần một thiết bị thu phát sóng nhỏ gọn, không chiếm nhiều không gian lắp đặt, hoặc đơn giản là cài đặt nhanh chóng mà không mất nhiều thời gian, thì TOTOLINK có một giải pháp mới dành cho bạn. Ở video lần trước, mình có giới thiệu qua về thiết bị TOTOLINK S200U. Thì đây là thiết bị thu phát sóng Wi-Fi tốc độ 300 Mbps, bao gồm một đầu USB có khả năng xoay 90 độ dùng để cấp nguồn, một cần gạt có khả năng xoay 180 độ dùng để che đầu USB của S200U, đồng thời chứa đựng bên trong nó là hai anten, mỗi anten có độ lợi 4 dpi. Ở cạnh trái và cạnh phải của thiết bị có dãy khe thoát nhiệt. Cạnh trái của S200U còn là nơi đặt nút reset được thiết kế ẩn vào bên trong. Mặt sau có in thông tin địa chỉ MAC, số series, thông số nguồn cấp cũng như địa chỉ IP truy cập của S200U. Mặt trên thiết bị còn có một đèn hiển thị trạng thái gồm các mức màu đỏ, xanh lá cây và màu cam. Với độ dài chỉ khoảng 11 cm, thiết bị có thể dễ dàng cho vào ba lô, túi xách để mang đi bất cứ nơi đâu. TOTOLINK S200U sử dụng nguồn cấp linh hoạt. Bạn có thể dùng nguồn USB từ máy tính, laptop, sạc điện thoại hoặc sạc dự phòng để cấp nguồn cho thiết bị. Thiết bị dễ dàng tương thích với tất cả các dòng router Wi-Fi hiện có trên thị trường. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt thiết bị TOTOLINK S200U. Trước tiên các bạn cắm S200U vào nguồn cấp USB. Lúc này đèn báo trên thiết bị sẽ sáng màu cam. Tiếp theo trên điện thoại, các bạn dò và bắt sóng Wi-Fi có tên là TOTOLINK S200U. Sau khi bắt vào Wi-Fi này, trang cài đặt thiết bị sẽ tự động được hiển thị. Tiếp theo các bạn nhấn vào biểu tượng Wi-Fi có chữ Extender Mode. Sau đó các bạn chọn sóng Wi-Fi cần mở rộng. Ở mục Primary Network, các bạn nhập mật khẩu của Wi-Fi chính vào ô Password. Nếu muốn giữ tên Wi-Fi và mật khẩu của S200U giống với Wi-Fi chính, thì các bạn bấm chọn Keep SSID. Nếu các bạn muốn đổi tên Wi-Fi và mật khẩu của S200U, thì các bạn chọn Modify SSID. Sau khi bấm chọn Modify SSID, thì ở đây mục Network Name, SSID và Password trong phần Extender Wi-Fi sẽ sáng lên. Lúc này các bạn nhập tên Wi-Fi và mật khẩu muốn tạo mới cho S200U vào hai ô trống này. Sau khi nhập xong, các bạn nhấn Connect. Khi màn hình hiển thị thông báo quá trình cài đặt hoàn tất, các bạn nhấn OK. Đèn báo trên S200U lúc này sẽ chuyển từ màu đỏ sang màu xanh lá cây. Vậy là chúng ta đã cài đặt xong. Rất nhanh đúng không nào? Vậy là mình vừa giới thiệu và hướng dẫn các bạn cách cài đặt thiết bị mở rộng sóng Wi-Fi TOTOLINK S200U trên điện thoại. Thiết bị hiện tại đang được bán độc quyền trên Shopee với giá dao động từ 169.000. Mình sẽ để đường link mua hàng ở dưới phần mô tả video, các bạn có thể nhấp vào tham khảo thêm. Video đến đây xin kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nhớ like, share và subscribe kênh YouTube của TOTOLINK Việt Nam để cập nhật những video mới nhất về các dòng router Wi-Fi cũng như các chương trình khuyến mãi hấp dẫn đến từ TOTOLINK Việt Nam nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.